Cảm ơn các bạn đến với Phương Kitchen. Thật ra ở bên Phương, bên Đức ấy, thì mình mua được bánh mì vỏ giòn rất là rẻ ở siêu thị hoặc là cái tiệm bánh bán khoảng chừng 2-3 đồng thôi. Nhưng mà nhất là vào mùa đông, khi mà trời giá lạnh á, thì mình rất là thích vào bếp để tự làm cho mình những ổ bánh rất là ngon. Nếu làm được ở nhà thì Phương thấy là ngon hơn là mua ở tiệm luôn. Các bạn thấy đây là bánh mình mua nè. Và bánh mình làm ở nhà sẽ có cái ruột rỗng hơn, dai hơn, mềm mại và nó không có chất bảo quản tất nhiên rồi. Món bánh mì vỏ giòn này Phương đã có video hướng dẫn bằng cách là dùng men tự nhiên. Nhưng mà thỉnh thoảng khi mà thèm bất chợt hoặc là có khách bất ngờ đến thì Phương vẫn dùng men khô. Công thức hôm nay mình sẽ hướng dẫn làm sao cho dễ nhất cho các bạn mới bắt đầu vẫn có thể làm được. Bước trước tiên là mình sẽ ủ bột cái. 100ml nước lạnh, nước mát. Ở đây Phương đo được là tầm 18 đến khoảng 20 độ C. Bạn không nên dùng nước ấm. Vì mục đích của mình là sẽ kéo giãn thời gian men nở ra. Mình sẽ dùng một lượng men rất là ít. Đây không phải là men tự nhiên mà là men công nghiệp nhưng mà ở dạng tươi, chưa có sấy khô. Phương dùng một cái góc vuông nhỏ rất là ít, sẽ tầm là 1 gram. Ở đây Phương có cân tiểu ly, còn không thì các bạn cứ bóc một cái góc nhỏ như vậy là vừa. Một số bạn khuyến khích và một số bạn không khuyến khích Phương nói về cái phần trăm phân lượng trong công thức. Vì hay làm các bạn bị rối, các bạn có thể mở phụ đề để đọc kèm hoặc là vào thẳng trang web nhà Phương, Phương có ghi rõ. Cho men vào cái phần nước, khuấy nhẹ cho men tan đều. Nếu các bạn dùng men khô công nghiệp thì cái lượng dùng sẽ là 0,3 gram. Các bạn không phải nghe nhầm đâu nha, 0,3 gram tức là chỉ là 1/3 1 gram thôi đó. Bạn dùng một cái 1/4 teaspoon thì mình sẽ lấy sẽ tầm 1/3 của cái muỗng này. Phương đo đúng được là 0,3 gram. Các bạn đừng có mà lén lén cho thêm nha. Đối với men khô khi cho vào nước thì bạn không cần phải dùng muỗng khuấy tại vì cái lượng men rất ít. Nếu các bạn khuấy thì men nó dính lên cái muỗng là coi như không còn cái gì luôn. Phương dùng bột mì số 13 tức là bột làm bánh mì. Cái hiệu này là hiệu của Ý. Hiệu của Đức thì số 550 hoặc là các bạn sử dụng bột mì đen số 1150 ở Đức. Mình cần 100 gram. Các bạn ở Việt Nam thì cứ sử dụng bột mì số 13. Phương ăn bột mì đen đã rất là quen cho nên đối với Phương nếu mà một cái bánh mì mà chỉ dùng bột mì trắng không á thì nó rất là nhạt. Nó không có cái hương vị nhiều của cái lúa mạch. Chỉ cần khuấy đều, mình không cần dùng tay nhồi. Vì cái hỗn hợp này nó rất là lỏng. Đây là tỷ lệ nước và bột bằng nhau. Có nghĩa là hàm lượng nước là 100%. Bạn đậy lại và để ở nhiệt độ phòng. Nếu mà thời tiết nóng vào mùa hè thì hoặc là ở Việt Nam mình sẽ cần tầm 4 đến 6 tiếng. Bên Phương đang mùa đông, ở ngoài trời đang âm độ, ở trong nhà thì 20-21 độ C là nhiệt độ phòng mát mẻ. Phương sẽ để qua đêm, bây giờ là 10 giờ rưỡi tối. Sáng hôm sau mình sẽ nhồi bột chín và nướng vì Phương cần bánh để ăn vào buổi trưa. Hình ảnh các bạn đang xem trên màn hình là bột mì đen. Bột mì đen thì hút nước rất là nhiều. Cái hỗn hợp bột cái này nó sẽ hơi bị khô. Nhưng mà đó là bình thường. Gọi là bột mì đen chứ khi mà cho vào nước thì các bạn thấy cũng hơi ngà ngà thôi. Nhưng mà các bạn so sánh với cái bột cái dùng bột mì trắng bình thường thì đúng là nó đen thiệt ha. Phương làm 2 phần bột cái để so sánh cho các bạn xem thôi chứ mình chỉ cần 1 phần bột cái thôi nha. Bây giờ 8 giờ sáng ngày hôm sau tức là đã qua 10 tiếng. Bột này nó sẽ nở đỉnh, các bạn thấy bề mặt bột đã có rất là nhiều bong bóng khí. Bề mặt bột cũng có hiện tượng hơi bắt đầu sụp xuống là bình thường. Phương gọi hỗn hợp bột cái này là bột chua tại vì nó bắt đầu có chất chua nhiều hơn, men bắt đầu yếu đi. Nhưng không sao, đây là cái mục đích của mình. Hôm nay nhồi bột chín thì mình sẽ cần tổng cái lượng bột chua này. Tiếp theo chất lỏng cho vào là 80 gram nước, cũng là nước mát, lạnh, 18 đến 20 độ C. Lượng men khô có trong bột chua thì nó sẽ yếu đi vì cái bột chua có nhiệm vụ là sẽ sản sinh axit lactic. Bây giờ cho vào phần bột chính mình sẽ dùng thêm một lượng men mới. Men tươi Phương dùng là 3 gram, nếu mà men khô thì các bạn dùng 1 gram. Chất ngọt Phương cũng cho một ít. Mật ong tầm 10 đến 12 gram. Đáng lẽ cho vào một cái chén riêng nhưng mà Phương thấy nó dính quá cho nên mình cho thẳng vào nước và khuấy đều luôn. Nó sẽ không có tan đâu tại vì nước lạnh mà. Để tăng thêm chất axit giúp bánh nở thì mình sẽ cho kem sữa bơ.
Hình như tiếng Việt gọi là như vậy. Ở bên Đức thì Phương gọi là Buttermilk, tiếng Anh gọi là Buttermilk, 70 gram. Để tăng thêm dưỡng chất cho bánh thì Phương cho vào các loại hạt, 40 gram. Tùy các bạn dùng những gì. Ở đây Phương có hạt bí 10 gram, hạt hoa hướng dương 10 gram và hạt mè 10 gram, yến mạch loại lát 10 gram. Hỗn hợp này thì mình đã có rang sơ cho nó dậy mùi thơm. Khác với cái cách Phương đã hướng dẫn trong cái clip dùng men tự nhiên thì hỗn hợp này mình sẽ ngâm với nước 40 gram nước sôi. Vì mình muốn là những cái loại hạt này nó hút đủ nước để khi các bạn cho hạt vào bánh mì, nó đã không hút cái lượng nước của bánh mì và khiến bánh bị khô. Lượng nước sôi Phương cho bằng cái phân lượng của hạt. Khuấy đều và để ở đây đến khi nào mà hỗn hợp trở về nhiệt độ phòng. Bạn có thể làm bước này chung với cái bước ủ bột cái, bột chua hồi nãy đó, hoặc là 2-3 tiếng trước khi mình làm công đoạn bột chính. Tiếp theo là 7 gram muối. Bột mì cho vào phần bột chính này là 250 gram. Ở bên Đức mình có rất là nhiều loại bột các bạn có thể sử dụng hoặc là kết hợp đủ thứ. Nhưng nếu bạn là người mới bắt đầu thì nên chỉ dùng bột mì trắng thôi để mình từ từ xem cái khẩu vị của mình như thế nào. Hôm nay mình sẽ dùng máy để nhồi. Phương cho tất cả các nguyên liệu ngoại trừ muối vào trong âu nhồi bột. Hỗn hợp bột chua này, nếu các bạn chưa có thời gian làm thì mình có thể cất vào trong tủ lạnh thêm được vài 3 tiếng nữa. Phương để máy ở tốc độ thấp trung bình 3/10, nhồi tầm 3 phút. Phương có máy thì mình nhồi máy cho nó nhanh, còn nếu các bạn không có máy thì mình có thể nhồi tay. Chỉ cần nhồi bằng tay đến khi nào mà không còn thấy bột khô các bạn đậy lại. Và mình đợi đây khoảng 2 tiếng thì mình mới làm bước tiếp theo. Còn nếu mà có máy thì Phương sẽ tiếp tục. Nhồi sau tầm 5 phút thì bột nó sẽ róc khỏi thành thau, thố sạch. Bây giờ mình mới cho thêm từ từ là 10 gram nước. Trong làm bánh gọi là kỹ thuật bassinet. Bassinet là một cái phương pháp hoặc là kỹ thuật mà đối với những dòng bánh có hàm lượng nước cao các bạn phải chừa lại một ít để mình cho vào sau. Đối với dòng bánh có hàm lượng nước cao thì sẽ giúp cho bột nhồi mau đạt. Chứ từ đầu bột mà quá nhiều nước thì rất là khó nhồi vì lực ma sát quá ít. Không những vậy mà cái phương pháp bassinet sẽ giúp cho cái ruột bánh của mình nở đẹp hơn. Sau khi bột đã hút xong cái phần nước mình cho vào sau á, thì mình sẽ cho tiếp lượng muối 7 gram vào đây. Sau khi cho muối thì bạn sẽ cảm giác cái khối bột nó làm như là nó bị mềm và nó nhão ra, chứ nó không còn săn như ban đầu. Thì đó là hoàn toàn bình thường. Mình không cần phải nhồi đến bột kéo màng mỏng. Đến lúc này là mình có thể cho bột ra bàn hoặc là ra thố. Quan trọng là khi mà quét bột từ trên cái móc câu xuống, các bạn phải vuốt nhẹ từ trên xuống. Lúc nào cũng vậy, chứ không phải là mình dùng cái cây silicone mình quét chà ngắt và mình cắt hết gluten Đức nha. Phương cho bột ra thố. Thố này Phương có xịt chút xíu nước để chống dính. Dùng 2 tay xiên vào ở chính giữa bên hông miếng bột, kéo lên nhẹ nhàng đặt xuống. Cứ làm như vậy để mình sẽ tiếp tục tạo nên cái độ dai cho khối bột. Đậy lại đợi tầm 30 phút và mình sẽ lặp lại cái thao tác này. Nếu mà đối với các bạn ở Việt Nam hoặc là mùa hè thì chỉ cần 20 phút. Tay mình sẽ thoa nước. Càng về sau các bạn tự cảm nhận là cái bột nó tự nhiên nó sẽ dai. Chính vì vậy mà từ đầu Phương nói các bạn dùng nước lạnh, chứ mình dùng nước ấm men bị kích hoạt và hoạt động quá sớm. Trong khi cái màng gluten, cái giàn giáo nó chưa đủ độ vững chắc để giữ khí. Phương lặp lại thao tác này khoảng 2 đến 3 lần. Càng về sau bột có độ co giãn rất là tốt và bớt cái độ dính tay đi. Bạn cảm nhận bột róc khỏi cái thố cũng dễ dàng hơn. Tùy chất lượng và cái độ hút nước của bột, có thể là bột của bạn sẽ cần khoảng 3 đến 4 lần. Nếu mà nó quá dính thì bạn cần phải lặp lại một lần nữa. Phương chia sẻ thêm cái hình ảnh, đây là cái bột chua mình ủ bằng bột mì đen. Bột mì đen sẽ không có những cái bọt bong bóng như là bột mì trắng, nó sẽ xốp rọp như vậy nè. Nhưng mà khi cho vào phần bột chính thì bột rất là dai. Quay lại với khối bột của mình sau khi kéo gấp khoảng 2 đến 3 lần hoặc là 4 lần tùy chất lượng bột của bạn thì mình sẽ cho bột ra bàn. Trước tiên mình sẽ xịt nước lên mặt bàn. Bột mà chưa đủ độ dai
chưa có chuẩn thì khi các bạn làm cái thao tác này nó không có rơi ra khỏi cái thố các bạn. Mình phải lấy tay mình nạy, mình khựi nó ra. Là lúc đó là gluten nó chưa có chắc. Bây giờ là bước lamination, tức là mình sẽ luồn cái tay dưới miếng bột kéo ra, tránh làm cho bị đứt. Bạn nào mà đã từng xem cái video clip bánh mì vỏ giòn đồng quê country style thì quá quen thuộc với các bước này. Bây giờ Phương cuộn cục bột lại cho ngược trở vào thố. Và sang công đoạn kéo gấp cứ mỗi 30 phút. Mùa hè thì 20 phút. Thao tác mình sẽ làm như vậy. Các bạn sẽ gấp 4 góc của khối bột vào chính giữa. Đậy lại. Tiếp tục đợi 30 phút và lặp lại. Cứ như vậy các bạn lặp lại khoảng chừng 3 lần. Bạn nhớ hẹn đồng hồ nha, chứ không thôi là dễ quên lắm đó. Phương nói về khuôn, Phương có rổ may để ủ bánh. Nếu mà bạn nào mà mới bắt đầu chưa có những cái vật dụng này á, thì các bạn có thể dùng khuôn bánh bình thường cũng được. Ở đây Phương có khuôn 20-10cm để cho bột lát nữa khi ủ không bị dính thì mình sẽ lót vào một cái khăn. Rắc bột vào đây. Bạn dùng bột áo là bột gạo thì bột nó sẽ không có bị thẩm thấu vào trong cái khối bột của mình. Mình cũng có thể dùng một cái thố hay là một cái tô nhỏ cũng được. Đây là bột của Phương sau khi đã gấp 4 góc, lặp đi lặp lại khoảng 3 lần. Lần cuối cùng mình sẽ để thời gian lâu hơn tí xíu, thay vì nửa tiếng thì sẽ là 40 phút. Rắc một ít bột khô lên mặt bánh và lên mặt bàn. Phương cho bột ra bàn. Bây giờ mình sang bước gọi là final shape, tức là tạo hình cuối cùng trước khi cho vào rổ để mình ủ. Cục bột lúc này nó có rất là nhiều bọt khí, rất là mềm như là một cái gói ôm đó các bạn. Bạn phải lưu ý kỹ cái thao tác của Phương cuộn bột để cho bột được chặt. Chứ nếu mà nó không chặt thì khi cho vào lò thì nó sẽ nở vô trật tự. Tức là bánh sẽ không có bụng, không có tai á. Mà thực ra các bạn biết không, ở Việt Nam thì các bạn hay đi kiếm lỗ hay kiếm tai, kiếm bụng cho cái bánh mì này. Nhưng mà thực ra ở bên Đức, bánh mì của Đức thì nó chỉ tròn ủng mà. Họ không có rạch mặt bánh và để cho bột nở một cách tự nhiên và có những cái vết nứt tự nhiên thôi. Phương dùng bột gạo để làm bột áo. Nhớ khâu cái mép bột lại để cho nó chặt. Và bạn phải dùng đủ bột áo để bột không dính vào khăn. Không có cái gì thảm hại hơn là bột sau khi nở mà nó bị dính. Là bạn úp ngược ra là nó sẽ dính hết vào cái khăn, là coi như tiêu luôn cái ổ bánh mì. Khối bột này mình để như vậy ở nhiệt độ phòng tầm 1 tiếng. Hoặc là các bạn cho vào tủ lạnh 2-3 tiếng. Thì bánh nó sẽ có một cái độ cứng cáp hơn. Vỏ ngoài se lại thì mình rạch mặt bánh nó dễ hơn. Lò nướng phải được làm nóng trước 30 phút, 250 độ C. Lò nhà Phương là có thể chỉnh được nhiệt lên tới 300 độ C, nhưng mà Phương thực sự là chưa dám xài đến cái mức nóng đó. Rất là nhiều phương pháp nướng sử dụng cái proof hoặc là một cái nồi gang. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách nướng trần. Trong thời gian đợi lò nóng thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách dùng một cái giấy nướng bánh để mình lát nữa mình cho bột lên và mình khiêng nó vào trong cái lò. Phương có làm 2 ổ để cho các bạn xem. Thì cái ổ này Phương ủ trong rổ may. Sau 2-3 tiếng trong tủ lạnh thì mình cảm giác là nó nở hơi lố so với cái mong muốn của Phương. Thì các bạn lưu ý là bột nở lố cũng không có sao, nhưng mà các bạn không nên rạch bánh. Vì lúc mà nó nở lố rạch bánh thì nó sẽ xì hết bọt khí ra ngoài. Hoặc nếu có rạch thì các bạn chỉ tạo những cái đường vân rất là mỏng, đừng có quá sâu hơn 2mm. Phương thấy rất tiếc là vì mình đã để cho bột nở hơi lố. Bây giờ mình muốn cắt hình tạo ngôi sao nhưng mà cũng không dám cắt. Bánh được nở căng tròn chứ nó không có bung tai hay là bung cánh gì hết. Còn mẻ bột này Phương dùng bột cái là bột mì đen, cảm nhận là bột nó dai hơn. Ổ này thì Phương sẽ rạch cũng như trong làm bánh mì Việt Nam, vết rạch chừng 3mm và dứt khoát từ trên xuống, nghiêng 45 độ. 15 phút đầu Phương sẽ nướng lửa 250 độ C, có một cái khay nước sôi nhỏ để tạo độ ẩm cho bánh. Nếu bánh nướng không có độ ẩm thì nó sẽ bị se mặt và khóa mặt bột, khiến bánh khó nở và bị chai. Lượng nước Phương dùng là khoảng 200ml. Các bạn nhìn vào lò sẽ thấy là nước nó cũng đang sôi ùn ụt như vậy.
Lưu ý là cái khay đựng nước cũng phải chịu nhiệt tốt, chứ các bạn cho một cái chén gì đó mà không chịu được nhiệt cao là nó sẽ bể nha. Sau 15 phút Phương lấy khay nước ra, chỉnh nhiệt xuống 200 độ C và sẵn đó mình xoay cái bánh luôn. Cho bánh được vàng đều, nướng thêm 20 phút. Trong 20 phút này bánh chỉ vàng chứ nó không có tăng kích thước nữa. Nếu bạn cần bánh để ăn liền thì ít nhất cũng phải đợi bánh nguội tầm 2 đến 3 tiếng. Chứ các bạn cắt bánh sớm quá thì nó sẽ mất hết độ ẩm và bị khô. Ruột bánh sẽ đạt tầm ít nhất là 95 độ thì mới gọi là nó chín nha. Còn bên trong mà dưới 90 độ tức là bánh của bạn còn sống. Nhưng mà thật ra là với cái thời gian nướng này, nếu mà bánh vẫn còn sống tức là bánh bị bết, nhồi chưa có đạt. Nếu mà nó bị bết đặc như là bánh bông lan, dù có nướng lâu hơn nó cũng không có khô được. Các bạn thấy ruột bánh có đẹp không? Ngon và ăn đứt bánh ở ngoài tiệm luôn đó các bạn. Thật ra làm bánh mình cũng hơi cực, chỉ vì 2-3 đồng mà phải vào bếp rồi phải nhồi bột rồi ủ bột. Nhưng mà cảm giác rất là thích thú. Cũng giống như là một số bạn có những cái đam mê âm nhạc, một số bạn thì thích tập thiền hoặc là yoga. Cảm giác rất là relax, rất là hạnh phúc. Mùa đông ngoài trời rất là lạnh mà nhờ có cái lò nướng, gian bếp của bạn sẽ được làm ấm, cả nghĩa đen lẫn nghĩa bóng và rất là thơm. Bánh này có kết cấu dai chứ nó không phải là xốp mềm và giòn như là bánh mì Việt Nam. Một số bạn làm thử công thức này và nói với Phương là tại sao nó dai nhách kỳ vậy. Nhưng đây là cái đặc trưng của món bánh vỏ giòn này. Nhà Phương thì thường ăn với lại súp kem hoặc là trét bơ lên cũng rất là ngon. Hoặc là các bạn có thể lót lên thịt hông khói nè. Tụi nhóc nhà Phương thì hay trét bơ và rắc chà bông Việt Nam. Hoặc là ăn với mứt. Còn đây là bánh mì mua ở ngoài siêu thị nè bạn. 500g chỉ có khoảng chừng 2 đồng thôi. Các bạn thấy kết cấu bánh nó khác không? Nó không có bằng bánh mình tự làm. Ăn cảm giác nó khô khô và hơi mắc nghẹn và dính răng. Còn bánh của mình thì cực kỳ thơm. Tất nhiên rồi vì vừa mới ra lò mà. Và không có chất phụ gia, không có chất bảo quản. Bạn nào sau video clip này mà nổi hứng lên làm thì nhắn cho Phương biết là các bạn có thành công hay không. Và có những thắc mắc gì cứ nhắn vào Phương Kitchen Facebook. Phương sẽ hồi âm sớm nhất. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong video clip tuần sau.